Làm ra được một sản phẩm mà một con chó con mèo ăn một lần thì rất là dễ, nhưng mà làm cho một sản phẩm mà có 1.000 con chó con mèo ăn lại 1.000 lần là rất khó. Bây giờ bạn muốn làm ca sĩ thì bạn phải biết hát trước đã. Thì giống như bây giờ bạn muốn làm pet food thì bản thân bạn đầu tiên bạn cũng phải là một người rất yêu động vật và rất quan tâm và rất là muốn tìm hiểu về cái nhu cầu của các bé. Thì khi mà mình nghiên cứu sản phẩm cho đối tượng này thì bắt buộc mình phải ăn chung với đối tượng này. Đối với tụi em đó là một điều rất là bình thường. Có nghĩa là mình tự thử hả? Đúng rồi, có nghĩa là Ken sẽ tự thử những cái đó. Cái điều mà Bon và Đức ở đây muốn chinh phục đó là nếu thị trường khắt khe như là ở những thị trường châu Âu, những thị trường nước ngoài vẫn chấp nhận cái sản phẩm của Việt Nam thì lúc đó là mình đã thấy sướng rồi. Thứ hai là mình hiểu được là mình đang làm đúng rồi. Chào đón các bạn quay trở lại với Business Insights. Tôi là Vĩnh Phú và là host của chương trình ngày hôm nay. Và nếu như các bạn là các quý vị khán giả đang xem kênh, hiện tại đang có nuôi các bạn thú cưng làm bầu bạn thì đừng rời mắt khỏi màn hình nhé. Còn nếu như quý vị chưa, hãy vẫn theo dõi chúng tôi để quý vị có thể biết thêm những thông tin vô cùng thú vị về cách thức để phát triển các sản phẩm để vừa có thể đảm bảo về giá trị dinh dưỡng này, lại phù hợp với khẩu vị và thể trạng của thú cưng. Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một lĩnh vực tưởng chừng rất ngách nhưng lại đang bùng nổ với tốc độ đáng kinh ngạc. Đó là ngành thực phẩm dành cho thú cưng, dành cho các bạn chó mèo. Xin gọi tắt đó là pet food. Và thưa quý vị, trong Business Insight ngày hôm nay, chúng tôi rất vui được đón tiếp hai vị khách rất đặc biệt. Xin được giới thiệu anh Võ Hồng Đức, đó là giám đốc điều hành của The Pet Việt Nam và là đồng sáng lập của KingPet Ba Bảo Anh. Và tiếp tục thêm một đồng sáng lập của KingPet Ba Bảo Anh nữa, đó là ca sĩ Bảo Anh. Cảm ơn hai bạn đã tham dự chương trình ngày hôm nay của Business Insight trên Vietsuccess nhé. Đầu tiên thì chắc là mình mở câu chuyện về cái cơ duyên của cả hai khi đến với lại ngành pet food đi. Đặc thù đó là Ken với KingPet Bảo Anh và The Pet Việt Nam, thì cái câu chuyện của Ken khi đến với lại mảng pet food, thức ăn cho thú cưng nó như thế nào? Lời đầu tiên thì cho em Ken xin gửi lời chào tới host Vĩnh Phú, chị Bảo Anh và khán giả của Vietsuccess. Cũng từ rất là lâu rồi em có một cái niềm đam mê với lại động vật. Và khoảng từ hồi mình còn đi học đại học cơ, lần đầu tiên em được nuôi mèo. Lần đầu tiên em được mẹ cho phép nuôi mèo. Là trước giờ là trước đó là không được nuôi hả? Dạ thì trước đó thì cũng nuôi theo giống như các từ nhỏ thì cũng có, nhưng mà không có thực sự là mình muốn sở hữu một em mèo. Dạ thì mình thời còn đại học thì em có được mẹ cho phép mua nuôi một em mèo tầm 14 năm trước, thì hiện tại bé vẫn còn đang ở chung với em. Bé tên gì ta? Bé tên là Gà, nhưng mà chức vụ ở trong nhà em là nữ chú tể. Dạ. Đó thì đó là cơ duyên mà em tham gia vào ngành này. Từ đó thì em mới càng ngày càng hun đúc lên một cái câu chuyện về tình yêu thương động vật và liên kết đến sản phẩm. Và sau đó thì cũng được cơ duyên là người tiêu dùng ủng hộ, cho nên là mới có cái hệ thống sản phẩm ngày hôm nay. Nhưng mà cái thời điểm đầu tiên á, là lúc đó là Ken đang nuôi nữ chúa tể, nó là bạn Gà. Và cái câu chuyện về thị trường lúc đó, thị trường thức ăn dành cho thú cưng đó như thế nào mà em lại quyết định đó là mong muốn có thể tạo ra một cái sản phẩm dành cho chính gà, đúng không nhỉ? Dạ. Thì ai nuôi mèo cũng vậy. Thì em nghĩ là ngành chó mèo, ngành thức ăn cho chó mèo này cũng rất là giống như ngành mẹ và bé đấy. Thì ai cũng muốn con mình được có một cái sản phẩm tốt và thật là dinh dưỡng và thật là chất lượng dành cho bé. Tại vì các bé ăn vào thì cuộc đời của các bé chủ yếu là ăn mà. Dạ, cho nên thì các bé mà có một cái thức ăn ngon thì các bé sẽ có một cái niềm hạnh phúc, và từ khi các bé hạnh phúc thì mình cũng sẽ có niềm hạnh phúc theo. Và khi đó mười mấy năm trước thì em cũng là một người tiêu dùng thôi, đi ra mua thức ăn cho các bé nè, thì em thấy là cái lựa chọn nó cũng rất là ít, và cái trên kệ hàng thì toàn là những thương hiệu của nước ngoài thôi, và những thương hiệu đó thì cũng không được đa dạng về mẫu mã và chất lượng đâu. Thì từ cái việc đấy thì em cũng có một cái cơ duyên là hợp tác với các anh chị để mà làm ra cái sản phẩm đầu tiên, đó là cái sản phẩm pate tươi dành cho mèo. Dạ,
thì đó là một cái nền tảng để mà em phát triển ra một cái hệ sinh thái sản phẩm sau này, và trong đó có cái sản phẩm co-founder chung với lại ca sĩ Bảo Anh. Tại vì cái câu chuyện đầu tiên khởi đầu nó luôn luôn thú vị, bởi vì anh nghĩ đó là cái câu chuyện khi mình làm được á, lúc đó là nó khó nhất, và sau đó là mới là cái sự phát triển từ từ thôi. Thì lúc đó là làm được cái sản phẩm là Pate tươi là có thương hiệu chưa, hay là mình làm cho cá nhân dành cho hoàng thượng nhà của Ken? Dạ, thì cũng giống như các bạn sinh viên khác thôi. Thì cái việc đầu tiên mình đi làm thì mình sẽ không có thể đầu tư bất cứ một cái gì mà nó quá dữ dội đâu. Thì cái việc mục đích đầu tiên là mình đi làm là để mình kiếm thêm thu nhập. Bởi vì mình còn là sinh viên mà, thì không có thể có chi phí để mà đầu tư bất kể cái việc gì cả. Sau đó thì em mới đi rao hàng và chạy quảng cáo, thì cũng chưa có bao bì gì cả, thì cũng đi năn nỉ các thú y, các anh chị thú y để cho mình đặt sản phẩm ở đó để bán, mà cũng không có hề có bao bì gì hết trơn. Dạ, thì những anh chị thú y đó bây giờ thì đối với em đều là những cái người mà đã giúp em từ những cái bước đầu tiên, là em cũng có một cái sự rất là trân trọng, trân quý những cái việc đấy. Sau này em cũng có làm việc chung với rất nhiều các anh chị thú y, đó là cái cơ duyên mà em làm chung với các anh chị thú y rất nhiều tới bây giờ luôn. Chà, như vậy thì rõ ràng là cái hành trình nào cũng vậy. Bây giờ thì sản phẩm của Ken đã đi tới quốc tế rồi, thì đều có cái sự khởi đầu cũng sẽ như nhau, đều có những cái sự khó khăn để bắt đầu từ những bước đầu tiên. Rồi thì quay qua đến lại đồng sáng lập của bạn với lại Kim Bếp Bảo Anh này. Đây thì còn cái cô này thì đã là ca sĩ rồi, bạn đang làm nghệ thuật, còn bây giờ thì bạn bước qua một lĩnh vực kinh doanh. Cái cơ duyên nào để kết nối với lại hai chị em với nhau? Thật ra nó là như này nhé. Bọn anh là khách hàng của KingBet. Bọn anh cũng là một người rất là yêu mèo, yêu chó. Thì nếu mà mọi người có theo dõi thì mọi người thấy là bọn anh có một em chó tới bây giờ là nuôi từ hồi trước khi mà bọn anh đi hát cơ, trước khi mà tham gia The Voice luôn. Nghĩa là tới bây giờ em cũng được 13-14 năm rồi. Và sau đó thì bọn anh cũng nuôi rất là nhiều mấy cái em mèo, tại vì mình rất là yêu, mình rất là thích. Đó, thì trong một cái ngày tình cờ đó mình đi tìm thức ăn cho thú cưng nhà mình, thì mình thấy KingBet. Và mình là một cái khách hàng, mình thấy đây là một cái thương hiệu Việt Nam mà làm mọi thứ rất là chỉnh chu. Và khi mà mình tìm hiểu để xem, tại vì thật ra những người mà yêu động vật như bọn anh á, mình xem nó giống như là con của mình, thì khi mà mình tìm đồ ăn, mình cũng sẽ tìm những cái thứ mà tốt nhất cho nó, có chất lượng tốt nhất. Thì khi mà mình tìm hiểu thì mình mới mua cái sản phẩm của bên này. Thì cái đợt đó bọn anh không nhớ như thế nào, nhưng mà tới cái cơ duyên đó là hai chị em nói chuyện với nhau. Thì tại vì mình nhắn từ cái Facebook của mình mua luôn mà, thành ra là anh này anh cũng biết là chị bảo anh mua đồ ăn của em. Là lấy Facebook thật chứ. Đúng rồi. Nick clone thì mình không có đi mua hàng. Hồi đó chắc là chưa có Nick luôn. Okay. Đấy thì anh này anh cũng biết, thì chị em cũng có nói chuyện với nhau. Thì bọn anh cũng có nói là chị cũng rất là muốn hỗ trợ những cái bạn trẻ, nhưng mà có những cái tư duy, những cái giá trị về mặt cốt lõi trong sản phẩm. Thì nếu như mà em cần chị hỗ trợ hay là support hay là đồng hành cùng em thì chị sẽ sẵn sàng. Bây giờ chậm lại chút xíu, lúc này Phú cũng tò mò, đó là cái cốt lõi đó nó dựa trên điều gì mà Bảo Anh đã nhận thấy lúc đó là ở vai trò là khách hàng? Chất lượng sản phẩm. Đầu tiên chất lượng sản phẩm nè, bạn thấy đó là con nhà bạn là thích ăn rồi, gì nữa không? Thật ra thì khi mà bọn anh biết Đức rồi đó, thì bọn anh nói chuyện, thì bọn anh cũng có thấy là tất cả những cái sản phẩm đều được làm rất là kỹ và sản xuất tại Việt Nam, quy trình cũng tại Việt Nam. Thì khi mà mình tìm hiểu thì mọi cái quy trình nó đều rất là tốt, nghĩa là nó khép kín và nó rất tốt. Và cũng hợp tác với những nhà máy rất là lớn tại Việt Nam luôn. Và cá nhân bọn anh cũng rất là ủng hộ hàng Việt Nam. Đấy, đó là một trong những yếu tố mà Phú nghĩ đó là khiến cho khách hàng tin tưởng với lại Ken, đặc thù của các sản phẩm của Ken. Nhưng mà một sản phẩm mà được trụ trên thị trường á, không phải chỉ do sản phẩm đó, mà là do câu chuyện thị trường lúc đó như thế nào. Bây giờ thì lúc mà Ken bắt đầu khởi nghiệp cái công việc với lại Pet Food, thì có thể là số lượng sản phẩm dành cho thú cưng ít. Còn bây giờ cái câu chuyện thị trường lúc này dành cho ngành thức ăn, dành cho thú cưng, nó đang ra sao? Anh nghĩ là sẽ có nhiều sự thay đổi đúng không? Dạ, thì càng ngày cái thị trường nó càng thay đổi và biến động nhiều hơn. Cái thị trường mà cạnh tranh, sự cạnh tranh ấy, nó càng ngày càng khốc liệt.
Thì theo như cái khảo sát của riêng công ty em mà các bạn làm khảo sát ấy, thì chỉ riêng năm ngoái thì mỗi tháng có khoảng 3-4-5 thương hiệu, 3 đến 5 thương hiệu Dạ. vào Việt Nam. Ha. Nhưng có một cái câu chuyện là chưa có thương hiệu Việt Nam nào ra thế giới cả. Thì khi mà em bắt đầu làm cái công việc này thì đầu tiên đương nhiên là mình là một người sinh viên mà được kiếm thêm thu nhập. Khi mà mình được sự ủng hộ của thị trường, được sự ủng hộ của người tiêu dùng là các ba các mẹ mà nuôi chó mèo ấy, các anh các chị các bạn nuôi chó mèo, em gọi là ba mẹ, Là các sen đó. các sen đấy. Dạ. Nói không hay nào không hay là làm sen thôi Làm chứ. sen đấy. Thì được sự ủng hộ đấy thì em lại cảm giác là mình đã được cái sự ủng hộ đấy là một cái sự rất là may mắn đối với mình, và mình càng phải phát triển cái công việc của mình lên. Thì từ từ em yêu cái công việc mà em làm, em muốn đưa cái sản phẩm mà mình đã có ra thị trường càng ngày càng xa hơn, đưa ra sản phẩm ra thị trường thế giới. Thì đó là một cái mục tiêu và cái ước mơ của tụi em hiện tại. Còn thị trường Việt Nam thì càng ngày trong năm nay thì đã có rất là nhiều các brand từ châu Âu, Hàn Quốc, Nhật, Thái Lan, Trung Quốc và Mỹ vào Việt Nam. Mỗi năm đều có, mỗi tháng theo em khảo sát đều có khoảng 3 đến 5 thương hiệu vào. Thì trong năm 2025 là có một cái sự downtrend nhẹ, nhưng mà em nghĩ rằng là thị trường thú cưng nó rất là link với lại cái nền kinh tế chung. Dạ, thì khi mà nền kinh tế chung trở lại thì ngành thú cưng vẫn sẽ trở lại một cách rất là mạnh mẽ. Theo em biết là trong vòng ít nhất là 50 năm nay thì thị trường thú cưng thế giới luôn phát triển 2 chữ số. Dạ. Hiện tại là riêng về thị trường thức ăn thú cưng thì luôn chiếm từ 70 đến 80% tổng thị trường thú cưng của thế giới. Tức là đó thể hiện rất là rõ là con chó, con mèo hay là kể cả những loại côn trùng bò sát đi nữa, sống là để ăn. Đầu tiên là người mua hàng thì chắc chắn là mua thức ăn trước, sau đó thì mới tới các dịch vụ khác. Cũng giống như mình là mình cũng cần phải no bụng mỗi ngày. Thì các hoàng thượng, các nhân vật quan trọng nhất trong nhà, những bạn nhỏ 4 chân đang tạo cái niềm vui cho mình thì cũng cần phải ăn mỗi ngày. Nhưng mà có phải là do thị trường đang phát triển tốt quá rồi thì đó mới lý do là có sự xuất hiện của thương hiệu King Pet Ba Bảo Anh không? Hay là có một lý do gì để mà mình tạo ra một Bảo Anh kinh doanh dành cho mảng thức ăn về pet food? Thật ra thì nói là Bảo Anh kinh doanh đó, thì nó cũng sẽ hơi rộng, hơi vĩ mô. Bảo Anh đến với King Pet đầu tiên là bởi vì mình yêu chó mèo. Mình cảm nhận đây là một cái bạn mà có Đức là một cái người mà Bảo Anh cảm thấy là sau khi tiếp xúc thì mình thấy là bạn có tư duy tốt, hiểu được cách vận hành doanh nghiệp, và cái chính hơn nữa là bạn có những cái tầm nhìn tốt và có một cái khát khao đem cái thương hiệu Việt ra quốc tế, cũng như là có một cái khát khao là muốn build một cái thương hiệu Việt Nam để chứng minh chúng tôi là người Việt Nam, chúng tôi có những sản phẩm tốt. Thì những cái điều đó là những cái điều mà Bảo Anh muốn đồng hành cùng với bạn để giống như là một tay, giống như mọi người nói là Bảo Anh là nghệ sĩ, Bảo Anh có khán giả, Bảo Anh có tên tuổi, thì Bảo Anh dùng một cái cánh tay nhỏ bé của mình để push, để cho bạn có thể thực hiện được những cái ước mơ của bạn. Mà đó cũng là cái điều mà Bảo Anh cảm thấy là nên làm cho các bạn trẻ như là Ken. Tại vì khi mà Bảo Anh bước vào King Pet thì lúc đó cách đây khoảng 3 năm em nhỉ? 4 năm rồi. 4 năm. Trí nhớ chị hơi 2025 rồi. Đấy, thì lúc đấy thì King Pet cũng đã là một trong những cái thương hiệu mà được mọi người rất là tin tưởng cũng như là yêu thích. Nhưng mà cái tốc độ phát triển của King Pet nó cũng chưa có đạt được tới cái mức như là Đức mong muốn. Thì bọn anh cũng thấy là sẽ có nhiều cái mà mình có thể hỗ trợ được. Nhưng mà đầu tiên nó là cái phần mà hỗ trợ về tinh thần. Có nghĩa là chị sẽ cùng với em làm những cái điều mà nếu như mà không có chị thì chắc chắn em cũng làm được, nhưng mà có chị thì sẽ tốt hơn. Đó, thành ra là bọn anh cũng hy vọng rằng là cái thương hiệu mà King Pet, The Pet nói chung và King Pet by Bảo Anh nói riêng sẽ là một cái thương hiệu Việt Nam mà được mọi người yêu thương á, nghĩa là trân trọng, yêu thương và hiểu được rằng là chúng tôi đang làm những cái điều mà nó có cốt lõi, nó có cái giá trị thật sự.
phát triển sản phẩm dựa trên tỷ lệ ăn lại. Đó là cái nguyên tắc cốt lõi. Sản phẩm dành cho thú cưng á, thì mình cũng có thể thử được cái vị và thử để cho mọi người hiểu được rằng là cái chất lượng này nó là cái chất lượng rất là tốt dành cho các bé. Thì mình làm sao để mình giải quyết và mình cân bằng được những điều này cho nó vẫn là premium nhưng vẫn sẽ tiếp cận được với lại số đông người dùng thì. Phú cũng rất là vui bởi vì có cả hai đồng sáng lập của Kinbet Bảo Anh ở đây. Đó là cái câu chuyện của Bảo Anh về cái sự hỗ trợ dành cho Ken, dành cho Đức. Nhưng mà nếu ngược lại thì sao? Tại vì nếu như trong cái vai trò là một người lãnh đạo của một tổ chức về kinh doanh thì Ken đang đặt cái sự kết hợp cùng với lại hình ảnh của Bảo Anh. Như vậy thì ngược lại, điều hình ảnh này sẽ hỗ trợ điều gì dành cho Kinbet Bảo Anh? Và thêm nữa đó là những cái chiến thuật truyền thông nào mà bạn đang cần phải dùng để áp dụng để tạo ra được sự tăng trưởng đúng mức dành cho dòng sản phẩm Kinbet Bảo Anh này, và nó phù hợp với lại thị trường và thị trường đã đón nhận ra sao? Dùng từ lãnh đạo là đúng đó, tại vì Bảo Anh thấy đây là một trong những bạn mà lãnh đạo trẻ tuổi mà có tiềm năng, và khi mình nhìn thấy cái gì mà có tiềm năng là mình nhào vô mình support hết mình. Rồi, cảm ơn chị. Đó là đồng sự cổ đông. Rồi bây giờ đây nghe lãnh đạo ở đây, nghe lãnh đạo của Kinbet đây. Chị Bảo Anh thì luôn luôn là một cái người rất là khiêm tốn và khiêm nhường. Dạ, thì những cái việc mà chị có thể hỗ trợ cho brand và cá nhân của em hoặc là hai chị em hỗ trợ qua lại thì nó luôn là một cái sự hỗ trợ rất là hài hòa. Như mọi người cũng biết thì chị Bảo Anh là một người nghệ sĩ, thì người nghệ sĩ sẽ có một cái sức ảnh hưởng riêng. Dạ, mà khi mà lại là một cái người nghệ sĩ mà được rất là nhiều công chúng yêu mến và có một cái hình ảnh rất là đẹp, dạ, trong lòng công chúng, thì em nghĩ rằng cái chiến lược truyền thông của tụi em là sẽ đem cái yêu thương của tụi em vào trong cái sản phẩm mà tụi em mang tới. Bởi vì cái sự yêu thương đó, cái brand, cái Kinbet Bảo Anh của tụi em có một cái hình hiệu, đó là trái tim kim cương. Dạ, đó là trái tim kim cương. Hình như là anh Phú cũng đã sử dụng sản phẩm rồi. Mấy cô nhà anh thích lắm. Dạ, cái hình hiệu đấy nó thể hiện cho cái trái tim tình yêu thương động vật của hai chị em và cái tâm của người làm nghề. Người làm nghề ở đây là người làm nghề pet food. Và sau đó thì khi mà khán giả người ta có cơ hội tiếp cận tới sản phẩm thông qua những chiến dịch truyền thông riêng của công ty hoặc thông qua hình ảnh của ca sĩ Bảo Anh, thì từ cái sản phẩm, cái cốt lõi của sản phẩm đấy có cái tỷ lệ ăn lại tốt, thì khán giả người tiêu dùng sẽ quay trở lại. Thì đó cũng là một cái chiến lược rất là quan trọng trong việc phát triển sản phẩm của tụi em. Đó là phải phát triển sản phẩm dựa trên tỷ lệ ăn lại. Đó là cái nguyên tắc cốt lõi trong không những brand của tụi em đâu, mà là trong cả hệ sinh thái sản phẩm của tụi em. Thì tỷ lệ ăn lại luôn là một cái việc mà tụi em phấn đấu phải tạo ra phải cao nhất. Riêng dòng sản phẩm Kinbet Bảo Anh phải có tỷ lệ ăn lại trên 90%. Tức là dù là người tiêu dùng có biết được Bảo Anh làm pet food từ trước, hay là biết ca sĩ Bảo Anh qua những cái công việc khác và tiếp cận được sản phẩm, thì tỷ lệ ăn lại đó vẫn sẽ là việc níu chân của khách hàng quay trở lại. Thì việc khi mà mình xây dựng một sản phẩm pet food ấy, làm ra được một sản phẩm mà một con chó con mèo ăn một lần thì rất là dễ. Nhưng mà làm cho một sản phẩm mà có 1.000 con chó con mèo ăn lại 1.000 lần là rất khó. Chỉ có cái việc là phát triển sản phẩm dựa trên tình yêu thương thì mới có thể làm được. Đó cũng là cái mà nãy giờ anh định nói, đó là rõ ràng là quay ngược lại, đó là cả Bảo Anh, cả Ken, hai chị em, cái lõi nhất của là cái trái tim kim cương lúc nãy mà các bạn đang đề cập. Dạ, Bảo Anh nghĩ mình làm cái gì thì nó phải có cốt lõi đầu tiên, đúng không? Giống như là bây giờ bạn muốn làm ca sĩ thì bạn phải biết hát trước đã. Thì giống như bây giờ bạn muốn làm pet food thì bản thân bạn đầu tiên bạn cũng phải là một người rất yêu động vật và rất quan tâm và rất là muốn tìm hiểu về cái nhu cầu của các bé. Thì cái đó là cái gọi là cái sự kết nối của hai chị em. Và cái cụm từ nãy Ken nói là cái tỷ lệ ăn lại là thú vị nhỉ. Nhưng mà làm sao để mình tạo ra được một cái sản phẩm nó có cải tiến hơn, nó có tỷ lệ ăn lại tốt hơn, thì là các bạn có phải tham khảo ở các sản phẩm ở nước ngoài hay không? Thì cái câu chuyện phát triển sản phẩm của nhà mình sẽ như thế nào? Thì trong cái thời gian 10 năm làm nghề cho tới bây giờ thì em cũng có cơ hội để được đi công tác nước ngoài nhiều lần, và kể cả trong những chuyến du lịch. Thì cái thói quen của em ấy là
khi mà bước vào siêu thị hay là pet shop ở tất cả những cái đất nước mà em đi tới, thì tất cả những sản phẩm pet food mà em có thể với tay được là em sẽ mua về hết. Một xe, hai xe, một kiện, hai kiện, ba kiện thì đều phải mua về hết. Và khi đằng sau những cái chuyến đó thì công việc của tụi em sau khi mà mở những cái kiện hàng đó ra là hàng trăm brand sản phẩm đó, thì tụi em sẽ là người ngồi ăn chung sản phẩm với lại các bé để xem khẩu vị của các bé như thế nào, khẩu vị của sản phẩm của các bạn, của các nước đang làm như thế nào. Thì mình từ lúc đó mình mới có cái sự phân tích là để ra được một cái, nghiên cứu ra được một cái công thức mà có thể đáp ứng được cái khẩu vị chung. Dạ, thì tụi em đó là cái cách mà tụi em đang làm. Thì em nghĩ là tụi em và chị Bảo Anh cũng có một cái clip ăn sản phẩm. Có nghĩa là mình tự thử hả? Đúng rồi, có nghĩa là Ken sẽ tự thử những cái đó. Và sau này nó cũng là cái cách mà Bảo Anh đã làm cho cái King Bed by Bảo Anh. Là cậu thử luôn, Bảo Anh đã thử luôn. Đúng rồi, Bảo Anh sẽ thử luôn, tại vì cơ bản là về chất lượng của cái sản phẩm đó thì thật ra là Bảo Anh cũng rất là kỹ từ cái khâu sản xuất, từ chọn các loại cá, chọn thức ăn, nói chung là tất cả mọi thứ thì mình cũng có thể thử được cái vị và thử để cho mọi người hiểu được rằng là cái chất lượng này nó là cái chất lượng rất là tốt dành cho các bé. Vậy thì bây giờ là mình đã hiểu, có nghĩa là Ken khi mà làm R&D là sẽ phải mua sản phẩm về và chính bạn thử và thú cưng của bạn cũng thử luôn. Rồi sau đó là bạn mới định hình ra được là họ sẽ có những cái công nghệ gì, những cái chất phụ phẩm gì nó phù hợp, đúng không? Dạ. Dành cho cái quá trình R&D đó như thế nào, Ken có thể kể thêm giùm cho anh một chút xíu. Dạ. Như hồi nãy em nói thì chó mèo nó giống như thị trường thức ăn cho chó mèo ấy, giống như là thị trường mẹ và bé vậy. Dạ. Người mua thì không dùng nhưng người dùng thì không mua. Dạ, và có một đặc điểm cũng rất là dễ thương của con chó con mèo nữa, đó là nó không biết nói. Dạ, thì khi mà mình nghiên cứu sản phẩm cho đối tượng này thì bắt buộc mình phải ăn chung với đối tượng này. Đối với tụi em đó là một điều rất là bình thường. Thì các bạn trong công ty của em cũng vậy. Khi mà vào công ty làm mà để mà đi bán được hàng cho khách hàng là bắt buộc phải có cái sự thử nghiệm đấy, phải sự trải nghiệm đấy, để mình thử cái sản phẩm của mình và đối thủ trực tiếp xem như thế nào. Thì khi mà mình về nghiên cứu sản phẩm thì mình sẽ list ra tất cả mọi cái nguyên liệu mà người ta đang dùng, tất cả các sản phẩm trên thế giới nha. Rồi mình xem là cái nguyên liệu của người ta như thế nào và người ta chế biến ra sao để ra được kết cấu nào, hương vị, mùi vị ra sao. Tại vì các chất mà để làm cho con chó con mèo nó cảm thấy ngon miệng nó rất là khác với lại con người. Dạ, ví dụ như là lưỡi của chúng ta có thể rất là thích cái vị umami, vị của bột ngọt ấy. Dạ, thì từ khi mà chúng ta tách được cái vị umami ra thì đó là một cái gia vị rất là quan trọng trong đời sống của chúng ta, đúng không ạ? Dạ, thì chó mèo thì có thể nó lại thích một cái vị khác, vì tụi em gọi trong ngành chuyên môn thì gọi là palatine. Palatine tức là cái chất làm ngon miệng cho bé. Thì nó có thể đến từ nguồn tự nhiên, nó có thể đến từ nguồn tổng hợp. Thì mình phải tìm xem là cái loại chất nào mà người ta đang dùng và nó có phù hợp với cái philosophy của mình hay không, cái triết lý kinh doanh của mình hay không. Dạ, thì việc của tụi em là sử dụng nguyên liệu thật, thịt thật, cá thật để làm ra những cái sản phẩm mà có cái độ ngon miệng cao nhất. Từ độ ngon miệng cao thì nó sẽ quay trở lại cái câu chuyện tỷ lệ ăn lại mà nãy giờ tụi em nói. Thì chính mình phải là người cảm nhận cái vị đấy. Thì chính cái vị ngon của con mèo nó sẽ hơi đặc thù một chút, mà cái việc này thì mình phải có thời gian làm nghề lâu, thì mình phải ăn thử rất là nhiều. Ngay cả bây giờ nếu mà em muốn một cái người mà em training, một cái người mà để ra có một cái khẩu vị như vậy mà có thể nhận biết được những cái vị này con mèo con chó nó có thích hay không, thì đưa cho bạn 1000 sản phẩm ngay bây giờ bạn thử bạn cũng sẽ không có biết được, bởi vì thời gian nó sẽ quá gấp. Mình phải có thời gian từ từ trải nghiệm, tìm hiểu, thẩm thấu cái kiến thức đó vào. Thì trong cái việc làm của tụi em hiện tại thì có cũng một người chị là tiến sĩ ở Đại học Nông Lâm, thì chị cũng có kể một câu chuyện đấy, tức là chị cũng đưa cái sản phẩm mà chị nghiên cứu về dinh dưỡng để xem, thì em cũng có hỗ trợ cho chị xem cái sản phẩm này khi mà bỏ vào cái chất mà dẫn dụ mà chị đang nghiên cứu ra, dạ, thì đưa vào thì các bé có ăn hay không, thì các chị đã test trên bộ mẫu của chó mèo của chị, thì em test ra thì kết quả em ăn thì kết quả cũng dần giống, tức là cái món này thì bé này sẽ ăn giống chó lớn sẽ ăn, chó nhỏ không ăn đâu, và sản phẩm này thì chắc không bé nào chịu ăn đâu, kiểu vậy. Như vậy thì cái yếu tố premium là yếu tố cao cấp
nó quan trọng như thế nào và các bạn đang xây dựng như thế nào dựa trên cái đặc thù của ngành là ngành pet food cũng khá là khác biệt với lại các ngành sản phẩm tiêu dùng thông thường. Bọn anh nghĩ nó đến từ cái việc đó là chọn nguyên liệu. Đó. Bọn anh nghĩ là khi mà mình chọn những cái nguyên liệu mà nó tốt, nó tươi, nó không có chất bảo quản, nhưng mà mình có cái công nghệ để mà có thể giữ được nó lâu. Thức ăn đóng hộp của tụi mình là tiệt trùng theo công nghệ châu Âu. Tiệt trùng theo công nghệ châu Âu. Thì đó cũng là lý do mà tại sao Kim Pet by Bảo Anh cũng như là The Best có thể xuất cái hàng qua bên nước ngoài. Đó, thì nó đến từ những cái nguyên liệu mình cũng chọn như là cách mình chọn cho mình thôi. Nên mình không có xài những cái bỏ đi, mình không có xài những cái đồ mà kém chất lượng. Thì bọn nghĩ cái điều đó là cái điều mà quan trọng nhất rồi. Đó là cái premium, là cái sự biết kỳ, cái sự kén chọn riêng của bộ anh khi làm sản phẩm cho mình. Còn đối với Đức thì sao? Bởi vì cái yếu tố premium nó quan trọng ở trong việc đó là nó tạo ra cả giá thành và nó tạo ra cái cơ hội tiếp cận sản phẩm đến với người tiêu dùng trong kinh doanh. Cái này thì nó lại riêng đối với lại đó một lãnh đạo như là Đức, thì Đức nghĩ là nếu premium quá thì giảm khả năng tiếp cận với lại các bé của những người dùng thông thường, họ không đủ chi phí thì sao? Thì mình làm sao để mình giải quyết và mình cân bằng được những điều này cho nó vẫn là premium nhưng vẫn sẽ tiếp cận được với lại số đông người dùng thì? Dạ, thì tụi em có 3 tiêu chí để thể hiện được cái sự premium đó. Và khi mà khách hàng là người tiêu dùng nhìn thấy sản phẩm trên kệ và mua sản phẩm về sử dụng thì sẽ nhìn thấy, cảm nhận được rất là rõ 3 tiêu chí đó. Đó là đầu tiên là packaging. Bao bì, mẫu mã, đóng gói. Cũng phải có sự nghiên cứu đầu tư và chỉnh chu từ kiểu packaging của các nước trên thế giới, các quốc gia người ta đang làm thế nào. Ví dụ như anh ra vào một siêu thị của Mỹ là một hoàn toàn cái kiểu design là của Mỹ. Anh sẽ nhìn thấy rất rõ, thương hiệu sẽ rất là to, những màu sắc rất là bold, rất là nổi bật. Dòng sản phẩm siêu thị của Nhật, anh vào sản phẩm của Nhật thì sẽ khác, rất là nhiều element bay phấp phới và chữ thì rất là nhiều. Vào thông tin đúng không? Dạ đúng rồi. Nhiều, cái gu thiết kế, dạ, cái gu design của mỗi quốc gia mỗi khác nhau. Và cái sản phẩm của Hàn Quốc thì lại khác. Sản phẩm của Hàn Quốc thì anh sẽ thấy rất tinh gọn, rất là neat, rất là dạng như là minimalism. Dạ. Thì sản phẩm dạ vâng. Thì khi mà làm những cái làm bao bì nguyên liệu mà em muốn nổi bật, thì khi mà người ta nghe đến ngành pet, mà nghe đến pet food, người ta sẽ nghĩ tới ngay là sự dễ thương, sự năng động. Em thì muốn tiếp cận khách hàng theo một hướng khác. Và cho tới bây giờ luôn là những cái sản phẩm đầu tiên mà em làm để mà xuất khẩu ra thị trường, khi mà em tham dự những triển lãm quốc tế, thì các anh các chị ở các châu lục và các thương hiệu khác khi mà đến ghé thăm gian hàng của Việt Nam thì lại thấy wow, tại sao người Việt Nam lại có một cái sản phẩm mà nhìn nó lại hút mắt như vậy. Nó như thế nào ta? Dạ, nó sẽ rất là minimalist, nó sẽ rất là tinh gọn và rất là neat, rất là sạch sẽ và rất là ít màu sắc. Dạ. Sang trọng nhỉ? Thì sang trọng hay không thì em nghĩ đó là cái cách đánh giá của người tiêu dùng. Còn cái cách mà em muốn làm thì nó sẽ tinh gọn, nó nhẹ nhàng, dạ, ít màu sắc và không có bị là quá dễ thương đâu. Thì thứ hai á, thì như chị Bảo Anh nói rất là chính xác, là câu chuyện về nguyên liệu. Mình phải lựa chọn những nguyên liệu như thế nào. Như là nếu mà anh sử dụng sản phẩm của em rồi, anh có thấy được những cái thành phần chỉ tiêu công bố về nguyên liệu ấy, thì thường là một sản phẩm pate cho mèo hay cho chó của tụi em là dưới 5 nguyên liệu. Chỉ có thịt, cá, một chút xíu tinh bột để cho nó kết dính lại với nhau và 10% nội tạng là hết. Và còn lại là chút xíu nước, là chỉ có như đó thôi. Và còn lại nó về cái còn lại mà sự khác biệt nó sẽ về cái bí quyết nấu sản phẩm, bí quyết chế biến sản phẩm để làm sao để ra được đúng cái hương vị đấy. Thì tụi em sẽ không có sử dụng những chất tạo màu, tạo mùi và chất bảo quản. Thì khi mà mình có cái lượng nguyên liệu mà chính phẩm của mình sử dụng với cái tỷ lệ cao như vậy, thì chó mèo bản chất là động vật ăn thịt, thì sẽ có một cái sự tỷ lệ ăn lại càng ngày nó càng cao hơn, dạ, so với những sản phẩm của khác trên thị trường. Thì đó là một cái điểm khá là khác biệt của tụi em, là nguyên liệu rất là ít. Dạ. Thì cái cuối cùng của tụi em là dẫn về câu chuyện cuối cùng, đó là tỷ lệ ăn lại. Thì nó sẽ dẫn đến cái sự premium của sản phẩm hay không. Bởi vì khi mà khách hàng mua một cái sản phẩm giá tương đối là có giá trị,
thì khách hàng cũng muốn là các bé mình ăn ngon miệng. Và ăn ngon miệng không những là ăn ngon miệng một lần, mà ăn ngon miệng phải thật là nhiều lần. Như hồi nãy em nói đấy thì con người chúng ta cũng vậy, do con chó con mèo nó cũng có một cái cơ chế là khi mà ăn một món thật là ngon thì nó sẽ rất là hạnh phúc và sẽ tiết ra một cái hormone gọi là serotonin, hormone hạnh phúc nhất trong 4 loại hormone hạnh phúc, được tiết ra không phải ở não mà là tiết ra ở ruột. Thì khi mà chó mèo ăn vào một sản phẩm mà nó hạnh phúc thì mắt của nó sẽ ánh lên cái nhìn hạnh phúc, và nó ăn mình cảm thấy nó rất là thương. Dạ, và sau khi mà mình cảm thấy thương nó thì mình lại vuốt ve nó, đúng không ạ? Mình vuốt ve nó, chắc chắn anh Phú sẽ hiểu, chị Bảo Anh đã quá hiểu. Mình sẽ vuốt ve nó, đúng không ạ? Thì khi mình vuốt ve chó mèo như vậy thì sẽ tiết ra một hormone khác là oxytocin. Dạ, thì cũng là một trong 4 loại hormone hạnh phúc. Thì cái việc của tụi em làm là đưa cái niềm hạnh phúc đó cho người tiêu dùng của tụi em. Bây giờ biết sao anh cười không? Em thấy anh cười nhiều đó. Bởi vì thấy giống như, thực sự giống như là mình ăn một món ăn ngon vậy. Không, thật sự nó là như rất hạnh vậy. phúc. Đúng rồi, nó cái này là nó hoàn toàn đúng á, nghĩa là giống như là khi mà ăn một món ăn ngon tự nhiên mình cảm thấy nó cũng vui vẻ hơn, hạnh phúc hơn. Con người mình cũng vậy mà chó mèo thì cũng vậy thôi. Như vậy thì đó là lý do mà mình cảm thấy cái câu chuyện này càng ngày càng thú vị hơn. Nếu như ở đây có Kingbet by Bảo Anh, như vậy thì điều gì sẽ khiến cho Kingbet by Bảo Anh và cho Bảo Anh khẳng định với khách hàng đó là hãy tin tưởng vào sản phẩm, chứ đừng nên chỉ tin tưởng vào Bảo Anh không. Thì cái mong muốn đó bạn truyền tải như thế nào? Tại vì Phú nghĩ rằng cái mục đích mình có một sản phẩm là để mình kinh doanh và mình tạo ra được nhiều sản phẩm hơn, nó tạo ra được nhiều giá trị hơn, đúng không? Bản thân Bảo Anh cũng là một người rất là kỹ tính. Tất nhiên là mình kỹ tính và mình chỉ có thể hiểu được trong cái phạm vi mà mình có thể hiểu được thôi. Còn có những cái nào mà nó quá là chuyên sâu mà mình chưa có cái độ sâu về cái chuyên môn thì mình sẽ không hiểu được. Nhưng khi mà Bảo Anh hợp tác với lại Đức á, thì Bảo Anh và Đức có chung một cái tư duy, đó là cái cốt lõi về mặt sản phẩm nó phải tốt trước đã. Và Bảo Anh cũng đã nhìn nhận rằng là khi Bảo Anh hợp tác với lại Đức á, thì cái sản phẩm của Đức nó đã được thị trường đón nhận. Lúc đó là em đã làm được 5 năm đúng không? Dạ đúng rồi. Nhưng mà ý là trước đó thì cái Kingbet và The Bet đã được mọi người Đức đã làm rồi. Đã làm rồi. Và với cái thời gian mà khởi nghiệp 5-6 năm như vậy á, mà vẫn được thị trường đón nhận, và ngay cả bản thân Bảo Anh cũng là một khách hàng, Bảo Anh cũng đón nhận, thì đó là cái yếu tố đầu tiên và tiên quyết để mà Bảo Anh support cũng như là hỗ trợ bạn. Và Bảo Anh chỉ là một phần nào đó đảm bảo cái việc là chúng tôi đang làm ra một cái sản phẩm nó tốt và nó phục vụ cho các bạn thú cưng, cũng như là đem đến cái sự gọi là an toàn cho sức khỏe của các bạn. Đó, thì Bảo Anh nghĩ rằng là tới cuối cùng một người nghệ sĩ như Bảo Anh khi lựa chọn một cái nhãn hàng hoặc là một cái partner để hợp tác thì cái yếu tố cốt lõi nó vẫn là quan trọng nhất. Và chúng tôi lúc nào cũng đi sâu về cái chất lượng của sản phẩm, là cái điều mà Bảo Anh luôn mong muốn. Có thể lợi ích lại chút phải không? Mình nói về câu chuyện kinh doanh thì thật ra nếu mà nói về câu chuyện kinh doanh thì ai bán hàng cũng muốn là mình có thể tối đa hóa lợi nhuận, đúng không? Có lợi nhuận chứ, cái chuyện này chuyện rõ ràng. Nhưng mà Bảo Anh cũng luôn luôn nói với Đức một cái điều là tới bây giờ Bảo Anh và Đức làm với nhau 4 năm rồi, nhưng mà cái lợi nhuận mà Bảo Anh nhận lại hoặc là Đức nhận lại nó vẫn chưa có phải là gì cả. Chúng tôi đang đầu tư bằng tình yêu và bằng những cái nỗ lực mong muốn rằng là có một cái sản phẩm tốt và có một cái sản phẩm mà có thể chứng minh được rằng là thị trường Việt Nam chấp nhận, và thị trường quốc tế cũng phải hiểu được rằng là sản phẩm của chúng tôi, thú cưng ở Việt Nam mình không thua các bạn, kiểu vậy. Nhưng mà cái câu chuyện nếu mà đi quốc tế thì mình lại mở ra đó là một tập khách hàng gọi là khổng lồ của cả thế giới. Nhưng mà cái đó là cái mà lợi nhuận đến lúc đấy sao? Cái đấy chuyện đấy bọn anh chưa biết. Cái chuyện đấy là mình chưa biết, mình vẫn chưa biết. Nhưng mà cái điều mà bọn anh và Đức ở đây muốn chinh phục đó là nếu thị trường khắt khe như là ở những thị trường châu Âu, những thị trường nước ngoài vẫn chấp nhận cái sản phẩm của Việt Nam, thì lúc đó là mình đã thấy sướng rồi. Đầu tiên là mình thấy sướng trước cái đã. Thứ hai là mình hiểu được là mình đang làm đúng rồi. Đó, thì cái đúng nó rất là quan trọng.
Vậy thì nếu mà đúng về cái câu chuyện ở thị trường Việt Nam đi hiện nay dành cho ngành pet food các bạn đã qua những thách thức nào? Các bạn đã giải quyết được những thách thức nào trong ngành pet food để có thể tạo ra được những ảnh hưởng tốt dành cho các chủ thú cưng tại Việt Nam đón nhận sản phẩm của các bạn? Và đặc biệt đó là anh cũng tò mò đó là cái mức độ đón nhận nó lớn cỡ nào? Mình cũng đã kết hợp với rất là nhiều những cái bác sĩ thú y để mà tìm ra những cái gọi là cái nỗi đau của những người nuôi thú cưng. Ví dụ như là mèo ăn hạt nhiều quá thì bị thận, bị sỏi thận, rồi những cái búi lông của những em mèo khi mà liếm thì búi lông nó bị tắc ở trong đó. Rồi mình cũng Bon cũng muốn chia sẻ một xíu là cũng làm việc với rất là nhiều những cái bác sĩ thú y để hiểu được là các bé, và khi mà các bác bị cái bệnh về da thì các bé nên ăn những cái nguyên liệu nào. Thì chúng tôi cũng tìm hiểu những cái điều đó để mà kịp thời cho ra những cái sản phẩm nó tập trung. Cái đó là làm sao ta? Là cái đó là nó có trong luôn cái sản phẩm của mình hả? Dạ. Thì đầu tiên em sẽ nói về câu chuyện thức ăn về tổng quan. Như nãy giờ em mới nói là về cái câu chuyện mà tỷ lệ ăn lại đấy, thì nó rất là quan trọng. Thì tụi em giải quyết cái vấn đề đầu tiên là câu chuyện đấy. Bởi vì nếu ngày xưa em cũng là người tiêu dùng, em mua sản phẩm và em sử dụng thì chỉ có khoảng 3 ngày là bé lại không ăn nữa. Thì đó đầu tiên là cái chuyện em phải giải quyết. Thì em phải kết hợp với lại một người chị, như hồi nãy em nói, là một người chị là một tiến sĩ cũng đầu ngành trong Đại học Nông Lâm. Thì chị là thực hiện về dinh dưỡng và em thì kiểm tra về khẩu vị. Dạ, đó thì để đem được cái sản phẩm mà anh cho các bé ăn, anh có thể yên tâm rằng các bé sẽ ăn lại nhiều lần đầu tiên. Thì sau đó thì mới tới những cái sản phẩm có chức năng như chị Bảo Anh nói. Mức độ đón nhận thì cũng rất là tốt. Như là hiện tại là tụi em đang ra một cái sản phẩm sắp tới mới thì có thể hỗ trợ về cho các bé là hạt, là hỗ trợ về chức năng thận cho các bé. Hơi chuyên sâu một chút về kiến thức cho các bé. Thì có 5 loại sỏi thận cơ, nhưng mà cái sỏi thận mà đóng cái vai trò nhiều nhất mà dễ phổ biến gặp nhất ở Việt Nam là sỏi Struvite. Thì cái sản phẩm đó, cái sỏi Struvite thì nó sẽ có cái thành phần là magie phosphor trong đó, cho nên là những sản phẩm hạt này sẽ giảm phosphor và sẽ có một cái chất để mà hỗ trợ cho các bé giảm cái pH của nước tiểu để giảm áp lực cho thận. Dạ, thì hỗ trợ cái chức năng thận của các bé. Và sau đó thì tụi em cũng có ra thêm, sắp tới tụi em sẽ có ra thêm một cái dòng sản phẩm nữa là hỗ trợ các bé như mèo lông dài như là em nuôi nè, như là bé nhà em nè, là nếu mà các bé không có ói được lông sẽ rất là nguy hiểm. Tại vì các bé lông dài thì mèo nó sẽ có cái tập tính là liếm lông mỗi ngày và liếm lông liên tục. Dạ, thì đó là tập tính grooming của tụi nó, và một phần nữa là tụi nó sẽ hấp thu vitamin D từ việc liếm lông. Dạ, cho nên là nó sẽ tắc cái lông nó sẽ vướng vào trong cổ họng và sẽ tắc lông. Cho nên là các bé mèo thì nhiều khi anh sẽ thấy đi ra ngoài ăn cỏ là vậy á, là để cỏ nó sẽ quấn vào trong lông ở trong dạ dày đó, và các bé sẽ khạc ói ra ngoài. Dạ, khi mà các bé mà không có ói ra được như vậy thì sẽ có cái nguy cơ là bị tắc những cái búi lông đó trong ruột. Thì mình sẽ có những cái sản phẩm hỗ trợ những cái chất xơ hòa tan và không hòa tan để cho hỗ trợ kéo cái búi lông đó ra ngoài theo đường khác. Dạ, thì đó là những cái sản phẩm mà tụi em sắp ra mắt. Còn những sản phẩm mà hiện tại có chức năng mà để giải quyết những cái câu chuyện về thú y, không phải giải quyết nữa mà là hỗ trợ những câu chuyện về thú y cho người tiêu dùng, như là nấm da thì tụi em đã có từ rất là lâu rồi. Dạ, thì mình sẽ sử dụng những nguyên liệu lành tính như là cá ba sa để cho các bé bị nấm da thì có thể hỗ trợ ăn. Và các bác sĩ thú y rất là ủng hộ việc tụi em đang làm như vậy. Và em nghĩ là tụi em có một cái sự liên kết rất là chặt với các anh chị bác sĩ thú y, bởi vì các anh chị là những người hỗ trợ em từ thời gian đầu. Và nếu mà có những cái câu chuyện về sản phẩm hay là chức năng như thế nào ở ngoài thị trường thì các anh chị sẽ là người nó báo với bên em, và bên em sẽ là một bên linh hoạt nhất và nhanh nhất để đáp ứng được những nhu cầu đấy. Vậy thì tính ra là cái ngách sản phẩm dành cho thú cưng á, nó sẽ dựa
Phú cảm nhận luôn nhé, là dựa phần lớn vào việc mà chính bản thân những nhà sản xuất như mình đang quan sát hiện tại luôn về thú cưng của mình như thế nào, coi cái câu chuyện thị trường và kết hợp với lại các đơn vị nghiên cứu về khoa học để mình đưa ra các giải pháp, có đúng không? Chứ không hề là có một cái barem sẵn mà mình phải tự tìm hiểu, chứ không hề nào có sẵn một cái bút, một cái cuốn sách nào đó để yêu cầu mình sẽ phải nghiên cứu hả? Nó sẽ tốn rất nhiều công sức của các bạn. Thì bởi vậy cho nên mới nói là chúng tôi cũng có rất là nhiều những cái bác sĩ thú y để có thể support về những cái vấn đề của các bạn. Chúng tôi sẽ ra những cái sản phẩm cũng giống như bọn anh thấy đơn giản, mình hiểu đơn giản như thế này nè Phú, nghĩa là chó mèo hay là cả con người cũng vậy, mình có thể bị dưỡng thức ăn, hoặc là có thể là giống như khi mà mình đi mổ hay đi này đi kia thì bác sĩ cũng dặn là hạn chế ăn cái thức này, hạn chế ăn cái thức ăn kia để nó mau lành, hoặc là nó sẽ hỗ trợ được đó. Thì chó mèo cũng vậy thôi. Thì khi các bạn bị viêm da đi, thì ngoài cái việc mà đi bác sĩ và hỗ trợ xài những cái thuốc tây đi chẳng hạn, thì cái việc ăn uống của các bạn, để một cái phần nào đó đồ ăn nó cũng ảnh hưởng rất là nhiều tới cái việc mà các bạn có thể hồi phục. Nên là chúng tôi luôn cố gắng để tạo ra những cái sản phẩm không chỉ là ngon, không chỉ là chất lượng tốt không, mà nó còn là có thể hỗ trợ được những cái vấn đề của các bạn nhỏ nữa đó. Trong dòng sản phẩm Kingspet Ba Bảo Anh của em và chị thì có một cái sản phẩm rất là thú vị, đó là sản phẩm có bổ sung quả kỷ tử để chống lão hóa cho các bé. Mình cũng muốn các bé sống lâu chứ. Đúng rồi. Mình luôn muốn các bé sống lâu, sống mãi với mình thôi. Mình hay gọi là trộm vía con nó sống mãi với lại ba nha, với mẹ nha. Đó, ai cũng mong muốn điều đó. Thật ra ai cũng mong muốn điều đó, mà tất nhiên là điều đó thì nó cũng không thể nào xảy ra được, nhưng mà mình sẽ có những cái cách để mà mình, ví dụ như Bảo Anh thôi, muốn trẻ nè, rồi mình cũng muốn giữ được cái nét thanh xuân của mình nè, thì đó mình cũng ăn những cái sản phẩm tốt, ăn những cái thực phẩm tốt, đó là cái cách mà chăm sóc tốt nhất. Chứ còn tất nhiên là mình không biết là nó sẽ như thế nào, nhưng mà cá nhân mình cũng hiểu là ăn sản phẩm tốt, ăn cái sản phẩm nó hỗ trợ được những cái vấn đề đó, thì ít nhất mọi thứ nó cũng sẽ tốt hơn. Thì với các bé cũng vậy. Khi mà em tham dự những triển lãm quốc tế thì các anh các chị ở các châu lục và các thương hiệu khác lại thấy wow, tại sao người Việt Nam lại có một cái sản phẩm mà nhìn hút mắt như vậy. Chúng tôi luôn chỉnh chu trong từng cái sản phẩm mà chúng tôi cho ra thị trường. Như vậy thì cái mức độ mà đón nhận của thị trường Việt Nam mình như thế nào? Em nghĩ là sẽ có một cái yếu tố rất là dễ để mà mình kiểm soát đối với các anh chị đã làm doanh nhân rồi. Thì về con số thì mình có thể kiểm tra là mức độ tăng trưởng của thị trường so với mức độ tăng trưởng của công ty. Nếu mức độ tăng trưởng của công ty mà đang cao hơn mức độ tăng trưởng của thị trường thì tức là chúng ta đang win. Và 10 năm rồi thì cũng trộm vía là được. Dạ, là được thì cũng chưa có cái dấu hiệu là mình quá khó khăn đâu. Thực ra là như năm 2025 là một cái năm khá là downtrend của thị trường pet food. Như nãy em nói là thị trường pet food nó sẽ đi kèm theo cái nền kinh tế chung. Dạ, cho nên là nó sẽ có sự tăng giảm. Nhưng mà em có một cái kim chỉ nam là những cái philosophy, những cái triết lý công việc của tụi em như vậy thì đang được đón nhận một cách đúng đắn ở trên thị trường bằng những con số liệu khá là cụ thể. Cho nên là những cái năm downtrend như vậy là những cái lúc tụi em chuẩn bị để tụi em bật lên vào những năm sau. Dạ, thì như anh Phú hỏi là sự đón nhận của thị trường tốt không, thì em trả lời tạm thời là như vậy. Thì nói chung là tạm thời là thấy vẫn sống đó. Tạm thời là vẫn sống. Nói chung là mặc dù là lời thì không có bao nhiêu, nhưng mà vẫn gọi là trụ vững. Hai câu holder rất thú vị. Rồi bây giờ quay qua câu holder này, câu chuyện đi ra thế giới sẽ mang lại điều gì dành cho Ken? Em nghĩ rằng đầu tiên là người làm kinh doanh chắc chắn phải nói về câu chuyện doanh thu và lợi nhuận. Mình muốn làm kinh doanh, mình có sản phẩm và sản phẩm của mình đã tự tin. Thật ra ai làm sản phẩm cũng sẽ tự tin về sản phẩm của họ, nhưng thị trường có đáp ứng hay không lại là một câu chuyện khác. Và chúng tôi đã thử trong vòng 9-10 năm ở thị trường nội địa, và hiện tại tụi em đang thử nghiệm ở thị trường quốc tế.
và tụi em đã nhận được những feedback, và tụi em cảm thấy thật là sướng trong người ấy. Như là chị Bảo Anh nói, là mình đã nhận được những feedback từ những thị trường rất là khắt khe trên thế giới. Những cái câu chuyện mà về kinh doanh và xuất khẩu đó hiện tại chỉ mới là sơ khởi của tụi em, và em nghĩ cũng là sơ khởi của ngành này thú cưng pet food tại Việt Nam ấy. Dạ, em muốn tụi em rất là có một cái khát khao là sản phẩm của mình phải đứng ngang hàng với sản phẩm quốc tế, và trong nội địa tụi em đã làm được và thậm chí là còn làm tốt. Và tụi em mong muốn rằng những sản phẩm này của người Việt Nam mang tinh thần và trái tim của người Việt Nam và có thể đứng ngang hàng với những sản phẩm của quốc tế. Và khi mà tụi em đem cái câu chuyện này ra ở những triển lãm quốc tế thì các anh chị mà tham gia những triển lãm đấy, những đối tác cũng rất là ngạc nhiên. Bởi vì Việt Nam là một cái đất nước mà rất là nổi tiếng về việc làm gia công, không có làm thương hiệu. Và khi mà tụi em xuất hiện khá là hoành tráng ấy, khá là ở đâu ta, lúc đó ở đâu? Triển lãm thức ăn chó mèo cũng là một sự đầu tư ấy chị. Lúc đó là ở đâu? Lúc đó là ở đâu? Các bạn đã đi ở nước nào? Dạ, em đi Đông Nam Á, thì tổ chức tại Thái Lan. Thì đó là một cái triển lãm Pet Fair Southeast Asia, thì tổ chức tại Thái Lan hàng năm. Thì ở triển lãm này sẽ có khoảng 400 nhà sản xuất trên toàn thế giới tới triển lãm tại đây, và triển lãm sẽ rất là to với khoảng 32 quốc gia tham dự. Thì khi mà tụi em xuất hiện một cái cách mà như vậy thì người ta cũng rất là ngạc nhiên. Thì các anh chị cũng nói là tại sao tôi từ đó tới giờ tôi lại không biết là Việt Nam cũng có thể làm thương hiệu mà lại bắt đầu tiếp cận một cách rất là premium như vậy. Tức là khi mà bước ra thế giới thì tụi em muốn một cái cách tiếp cận nó premium ngay từ đầu, nó đúng với cái tinh thần và cái cách philosophy làm việc của tụi em. Dạ. Thực ra là ngay nãy giờ mình nói về premium, nhưng mà em nghĩ là trong nó không cái line có của The Pet Việt Nam thì nó cũng vẫn có rất là nhiều những cái sản phẩm khác nữa. Không quá premium đâu. Tại vì cái cách mình muốn người tiêu dùng cảm nhận nó premium thôi, nhưng mà về giá cả thì rất là cạnh tranh. Cái khoảnh khắc á, mà cái container với lại các sản phẩm kinh bếp Bảo Anh đó, xuất khẩu bắt đầu rời khỏi cảng, hay là các bạn thấy lên tàu, nó ra sao? Như bọn anh cũng có chia sẻ đó, thì bây giờ mình dùng từ như thế nào bây giờ thì mình chỉ biết được rằng là cái giá trị và cái cốt lõi mà mình suy nghĩ, mà mình tin á, thì nó đang đúng. Bởi vì rằng là mọi người cũng hiểu được là rất là khó để mà mình có thể được quốc tế chấp nhận, bởi vì những cái brand của nước ngoài á thì giá trị thương hiệu giá trị thương hiệu nó rất là lớn, và công nghệ của họ cũng lớn, và cái cách mà họ chọn một cái sản phẩm để họ đem vào nước họ nó cũng rất là khó. Giống như mình xuất đồ đi Mỹ hay mình xuất đồ đi những cái nước khác, nó rất khó khăn. Mà bây giờ mình xuất một cái hàng của mình đi được, mà cái mặt hàng đó là một cái mặt hàng mà mình chăm chút, mình đi xuống nhà máy, mình xem người ta làm như thế nào, mình xem cái chất lượng sản phẩm ra sao, cái nguyên liệu từ đâu, rồi nói chung là tất cả những cái điều đó làm cho mình cảm thấy là mình đang làm đúng rồi. Và đối với bọn anh á, cái chuyện làm đúng á, nó khó, không có dễ. Và bọn anh tin rằng là cái người partner của mình với cái triết lý sống và gọi là cái cốt lõi, cái giá trị mà chúng tôi đã nói chuyện với nhau trong những năm mà chúng tôi hợp tác, thì tôi nghĩ là tôi chọn đúng người, chọn đúng một cái bạn vừa là một người trẻ, vừa một người lãnh đạo có tầm nha. Bọn anh nghĩ đây là người có tầm đó, gọi là tầm nhìn cũng rất là xa, và là một người mà chịu lắng nghe và có cái giá trị riêng. Nên là cái lúc mà mình cảm thấy là làm được cái chuyện đó rồi, Việt Nam của chúng ta đi rồi hay quá ha. Kiểu là mình cảm thấy là nhiều khi có những thứ mà chưa chắc tiền đã mua được nha, nó là cảm giác. Đó là sự hạnh phúc của cậu. Sự hạnh phúc. Để thì quay lại cái người mà nó đã chuẩn bị hết tất cả mọi thứ dành cho sự hạnh phúc đó để xuất khẩu pet food, thức ăn ướt nhỉ, đi nước ngoài phải làm cách nào nhỉ? Đã có tiền lệ ở Việt Nam chưa ta? Như các đối tác ở nước ngoài luôn luôn có một cái sự nhìn nhận là Việt Nam là một đất nước rất mạnh về gia công.
gia công sản phẩm theo thương hiệu của nước ngoài yêu cầu. Thì khi mà mình làm một cái sản phẩm thương hiệu của mình và được sản xuất của mình và đi ra tới nước ngoài thì ngay cả các anh chị của nhà nước cũng khá là ngạc nhiên. Dạ, thì các đơn vị cũng khá là ngạc nhiên, như là các anh chị hải quan VCCI cũng rất là ngạc cấp phép nhiên đó nha, để cấp phép cho em, đúng Dạ, không? và rất là ngạc nhiên là khi mà team xuất nhập khẩu của em là cũng là có một cái chị là cũng rất là đã có kinh nghiệm tới 30 năm trong ngành, thì chị cũng quá mê sản phẩm cho nên là thôi để chị sẽ hỗ trợ cho em về việc này. Thì khi mà chị tiếp cận tới các bên liên quan để mà đưa sản phẩm đi thì cũng khá là lạ, tại vì khi mà mình xuất khẩu theo cái order gia công của các nước khác thì đó là một câu chuyện khác, và Việt Nam mình đã làm quá nhiều rồi. Việt Nam mình đã làm quá nhiều, không phải em sẽ là người đầu tiên đâu, không phải, nhưng em nghĩ là về câu chuyện thương hiệu là một cái câu chuyện khác và cũng khá là khó khăn. Dạ, thì mới là một câu chuyện đầu tiên, mới lạ, giấy tờ thì cũng rất là lâu, như là để mà em xuất khẩu ra thị trường đầu tiên là thị trường Qatar, là một đất nước có GDP hàng đầu thế giới. Thì đất nước đấy không có khách hàng, người ta không có quan tâm quá nhiều về giá của sản phẩm đâu, người ta quan tâm rất là nhiều về giá trị và chất lượng và giá trị của sản phẩm mang tới, từ cái feeling cầm sản phẩm trên tay như thế nào, mở sản phẩm ra như thế nào, mùi nó sẽ ra sao. Và khách hàng đầu tiên đó của em cũng lại là một bác sĩ thú y. Thì tụi em có tham gia các triển lãm đó, thì năm ngoái cũng tham gia, năm nay cũng tham gia, và em nghĩ là sẽ tham gia nhiều nữa để đưa cái thương hiệu của người Việt Nam ra thế giới. Tại vì khi mà đưa ra một triển lãm ra một nước ngoài thì em sẽ làm một cái cổng siêu to khổng lồ ghi là The Best Việt Nam, ở chữ Việt Nam nó to hơn cái công từ The Best ở trên để cho người ta biết được ô đây là người Việt Nam, phải gắn cái lá cờ Việt Nam vào đấy để cho người ta biết ô đây là người Việt Nam, thương hiệu của người Việt Nam, sản phẩm của người Việt Nam đó. Thì anh đó là một bác sĩ thú y, là một người khách hàng, dạ, là người bác sĩ thú y, là sở hữu chuỗi thú y ở Qatar, dạ, và sở hữu một hệ thống phân phối sản phẩm, thì đã phân phối rất là nhiều loại sản phẩm rồi. Thì khi mà tiếp cận tới sản phẩm của tụi em á, thì ảnh có thấy là sản phẩm này hơi lạ lạ, và khi mà mình thuyết trình sản phẩm xong cho anh thì anh cũng chưa trả lời gì hết, nhưng mà ngày hôm sau anh quay lại và ngày hôm sau anh quay lại và đặt vấn đề mua hàng. Dạ, thì lúc mà em thuyết trình sản phẩm thì em lại nói với anh là anh ơi, hay là anh cầm cái sản phẩm này nè, anh mở sản phẩm của tụi em ra, anh cầm sản phẩm này, anh đi một vòng cái hội chợ này đi một vòng triển lãm này đi, nếu sản phẩm này anh tìm được một sản phẩm nào khác giống sản phẩm này thì anh có thể mua bên đó. Bởi vì giá của tụi em khá là premium, sẽ khác với cái target price mà hầu hết đối tác mong muốn. Nhưng khách hàng thì ngày hôm sau quay lại, đó là một cái tín hiệu của tụi em rất là mừng. Và tới bây giờ khách hàng vẫn đặt hàng thường xuyên, và khách hàng nói là khi mà khách hàng cho các bé bệnh nhân của các khách hàng sử dụng và giới thiệu sử dụng, thì sau đó những người sen đấy, người ta lại gửi lại những cái feedback rất là tốt cho người bác sĩ thú y đó, và họ cũng được san sẻ cái niềm vui đó với tụi em thông qua sản phẩm. Dạ, thì đó là một cái niềm mà tụi em cảm thấy là một cái niềm tự hào với sản phẩm của Việt Nam của mình, để cho mình có thể đưa cái giá trị đấy ra xa hơn với thế giới. Không chỉ là bởi vì gia công, không chỉ là cái chữ Made in Việt Nam nó nhằm nhỏ xíu ở dưới đáy hộp đâu, mà nó phải là thương hiệu của người Việt Nam. Trên bao bì của em phải có tiếng Việt. Dạ, trên bao bì của tụi em thì luôn là song ngữ. Dạ, thì cũng phải tốn kém khá là nhiều cho cái câu chuyện đơn hàng đầu tiên mà xuất khẩu đấy, thời gian, công sức. Tại vì một đất nước như Qatar thì như anh nói đấy, có GDP hàng đầu thế giới, thì phải thông qua Bộ Y tế công cộng của họ. Dạ, phải thông qua Bộ Y tế công cộng của họ, thì cost của tụi em khoảng 3 tháng. Mất 3 tháng để đúng rồi. mà vào được. Thì khách hàng chỉ mua thôi, vì công bố đó thì tụi em cũng phải làm luôn, để phải gửi mẫu, phải gửi rất là nhiều những sản phẩm mẫu. Cái công đoạn đó như thế nào? Ý là để mình có thể xuất khẩu qua Qatar đi, thì là mình phải chuẩn bị gì tại Việt Nam và chuẩn bị gì ở bên Qatar? Dạ, thì phải đầu tiên là phải đủ tiêu chuẩn xuất khẩu tại Việt Nam,
phải thông qua chi cục chăn nuôi thú y vùng 4. Các bạn làm lâu không? Các bạn chuẩn bị cái này lâu không? Giấy tờ lâu không? Ở Việt Nam thì thông qua VCCI, thông qua chi cục thú y vùng thì cũng không quá lâu. Rồi hải quan thì cũng sẽ cost khoảng, tổng cộng total thời gian thì chắc là khoảng hơn 1 tháng thôi anh ạ. Dạ, nhưng mà trong cái thời gian của rất là lâu là thời gian của Bộ Y tế Công cộng Qatar phải kiểm tra, kiểm nghiệm nước người sản phẩm ta trước. đúng không? Dạ đúng rồi. À. Thì mình phải tốn thời gian và chi phí để mình chuyển hàng qua, phải chuyển tất cả hàng qua một số lượng cũng tương đối nhiều để người ta có thể kiểm nghiệm và lưu mẫu ở đất nước của họ, và có thể xem xét là có phù hợp với thức ăn chăn nuôi, thức ăn cho pet food ở tiêu chuẩn đó ở đất nước của họ hay chưa. Thì cost của tụi em chắc khoảng là 3 tháng. Và chi phí thì đương nhiên là làm cái việc xuất khẩu chắc chắn tất cả mọi thứ sẽ có chi phí anh ạ. Nhưng mà cái quan trọng là cái thời gian, và tụi em cũng rất là lo là trong cái 3 tháng đó là có thể pass được cái yêu cầu có được xác nhận được không của rào cản của đất nước họ hay không, thì cũng trộm vía là được. Dạ, thì mong là sẽ có nhiều lần trộm vía tiếp theo ở các quốc gia khác. Những cái lần trộm vía đó nó mang lại được điều gì dành cho Đức ở cái khía cạnh đó là kinh doanh? Kinh nghiệm. Đầu tiên là kinh nghiệm anh ạ. Thì đầu tiên cái mà tụi em mong muốn là đưa cái sản phẩm của mình ra nước ngoài đầu tiên. Dạ. Thì câu chuyện kinh doanh quốc tế thì em nghĩ ở show này hay là khán giả mà trực tiếp của show Việt Success đã có rất là nhiều kinh nghiệm rồi. Mình cũng không dám nói nhiều thêm. Nhưng mà như em là một người rất là non trẻ thì cái đầu tiên em mong muốn đó là kinh nghiệm. Dạ, đem kinh nghiệm của kinh doanh quốc tế của các nước khác đem về cho mình, để cho mình biết là sắp tới mình cần phải làm gì. Dạ, để có thể đưa sản phẩm đi xa hơn nữa. Thêm một câu nữa nhé. Khi mà các bạn lựa chọn đối tác đặc thù dành cho các thị trường ở nước ngoài, thị trường ở xa, thì cái tiêu chí nào để mà các bạn lựa chọn đối tác của Kinbet Bay Bảo Anh và The Best Việt Nam? Em rất là mong muốn từ hồi đó đến giờ, khi mà em bắt đầu trở thành một nhà phân phối, đó là một người bán sản phẩm bán lẻ, xong trở nên một người bán sỉ và trở thành một nhà phân phối toàn quốc, thì em rất là mong là các đối tác của em đầu tiên phải có tình yêu thương cho các bé nhiều hơn cái mong muốn về lợi nhuận. Đương nhiên mình nói như vậy là sẽ hơi kỳ, bởi vì đi kinh doanh đầu tiên là phải là câu chuyện lợi nhuận thì người ta mới đi kinh doanh. Nhưng trong ngành này có một cái, em nghĩ là đó là một cái đặc thù mà mình nên phát triển và trao truyền nó ra, để mà đi cho các anh chị mà khi mà đi làm cái nghề này thì cũng sẽ biết được là chúng tôi ở công ty này có một cái triết lý kinh doanh như thế. Dạ, thì khi mà mình có một cái niềm mong muốn là đem đến một cái sản phẩm tốt và một cái giá trị tốt cho con chó con mèo dựa trên lòng yêu thương ấy, thì chiến lược kinh doanh của mình sẽ khác. Dạ, chiến lược kinh doanh của mình sẽ hoàn toàn khác. Khi mà mình sẽ tập trung vào lợi nhuận 100% thì cái chiến lược kinh doanh của mình khác. Và cái công việc của em là phải hài hòa hai yếu tố đó cho nhà phân phối của em. Nếu mà kinh doanh sản phẩm của tụi em, và kể cả ở nước ngoài hay ở thị trường nội địa, thì nếu mà mình có thể hài hòa được hai yếu tố giữa tình thương và lợi nhuận thì mình sẽ đi được đường dài. Thì có thể cái sự phát triển của mình sẽ chậm hơn nhưng nó sẽ bền vững hơn. Dạ, như tụi em tới bây giờ có thể ngồi ở đây là cũng là một cái câu chuyện 10 năm làm nghề. Dạ, thì em mong muốn là nhà phân phối của em có một cái tình yêu thương như vậy với các bé. Đó là lý do mà em rất là hay hợp tác với các bác sĩ thú y. Đúng rồi, anh cũng cảm nhận được là các bác sĩ thú y để làm được công việc là bác sĩ thú y mà dành cho các bé là họ cần cái tình yêu thương rất là lớn. Còn đối với cộng sự Bảo Anh, đồng sáng lập của Kinbet Bay Bảo Anh, thì với bạn thì bạn sẽ mong muốn có những yếu tố nào trong các đối tác để mình phát triển câu chuyện này nó đi xa hơn nữa, đi rộng hơn nữa? Bọn anh nghĩ là những cái gì mà bọn anh trao đổi với lại Ken, cũng như là mình khi mà mình làm với một partner mình cũng hay tìm hiểu triết lý kinh doanh của bạn là gì. Và Ken cũng hay hỏi bọn anh rất là nhiều lần về gọi là về mặt bao bì, về mặt sản phẩm. Như thế này thì giá tiền nó sẽ thấp hơn nè, như thế này thì nó lại bảo vệ môi trường hơn nè, thì chị sẽ lựa chọn cái điều gì. Thì bọn anh mới nói với Ken, luôn luôn nói với Ken là quan trọng là cái giá trị của em muốn nó là cái điều gì.
nếu giá trị của em muốn là bảo vệ môi trường thì em phải hy sinh cái việc là giá thành sản phẩm của mình nó rẻ. Không, nó sẽ khó khăn hơn, con đường đi nó sẽ khó khăn hơn, nhưng mà chị tin nó sẽ bền vững hơn. Đó là những cái mà advice của mình dành cho cái người mà mình chọn để đồng hành. Thì rất là may mắn thì cái triết lý kinh doanh của Ken cũng như là cái giá trị về mặt cốt lõi của Bon nó khá là dung hòa với nhau. Match với nhau. Dạ, nó match với nhau. Nó giống như là soulmate vậy đó. Nó thì mình sẽ đồng hành được với nhau lâu. Và bọn anh cũng nói chuyện từ kinh doanh ra chuyện cuộc sống thôi. Cái điều mà mình nghĩ rằng là trong cuộc đời của mỗi con người mà khiến mình hạnh phúc nhất đó là chọn đúng người để yêu, chọn đúng partner để làm việc, đúng không? Thì bọn anh nghĩ đây là một bạn trẻ, một người partner mà bọn anh tin là bọn anh đã lựa chọn đúng để mà làm việc và đồng hành cùng. Yeah. Cảm ơn chị. Dạ, chị cảm ơn em. Như vậy thì cái câu chuyện là sau cái khoảng thời gian tính ra là cũng hơn 3 năm trong kinh doanh của Kinbet by Bảo Anh, thì một Bảo Anh nghệ thuật với một Bảo Anh kinh doanh nó có sự khác và giống như thế nào mà bạn đã nhận ra hả Bảo Anh? Bọn anh thấy đó là cái giá trị, cái triết lý sống cũng như là cái giá trị cốt lõi của mình trong hai lĩnh vực nó đều giống nhau. Giống như sản phẩm thì lúc nào cũng phải là đặt chất lượng lên hàng đầu. Sản phẩm nhạc luôn luôn đặt cái chất lượng lên hàng đầu. Ra nhiều sản phẩm chưa chắc là tốt, mà khi mà mỗi lần mà mình ra một cái sản phẩm nào đó thì mình chỉnh chu. Thì cũng giống như là làm việc với Ken trong cái Kinbet by Bảo Anh, là chúng tôi luôn chỉnh chu trong từng cái sản phẩm mà chúng tôi cho ra thị trường. Đó, mình luôn luôn tìm được những cái điểm tương đồng, bởi vì là đó là triết lý sống của mình, nó là cái giá trị cốt lõi của mình nó như thế nào thì bên này qua bên kia nó cũng y chang vậy ha, nó cũng không có khác. Và bọn anh làm nghệ thuật với niềm đam mê. Bọn anh thật sự yêu cái việc đứng trên sân khấu hát. Rồi mọi người hỏi ủa đi hát kiếm tiền mà, thì cũng là đi kiếm tiền mà, nhưng mà mình kiếm tiền trên cái việc mà mình yêu thích, đó đã là một cái điều rất là may mắn rồi. Và cũng giống như là với Kinbet by Bảo Anh, bọn anh đến với nó từ cái việc là bọn anh yêu thương những cái bé bét nhà Bảo Anh, và mình không có đặt cái yếu tố là tôi phải có lợi nhuận liền ngay và lập tức. Cũng giống như khi mà tôi đi hát thì tôi cũng là cái người mà bắt đầu từ khi mà tôi cũng không có gì, nhưng mà khi mà mình làm nó với cái tâm, mình làm những cái điều mà mình yêu thích đó, bằng cái niềm đam mê này, bằng sự nỗ lực, và mình dành tất cả những cái gì tốt nhất cho cái sản phẩm nhạc của mình, cũng giống như là sản phẩm của mình, thì mình nghĩ là theo thời gian mọi thứ nó sẽ được trả lại một cách xứng đáng. Cũng giống như là bọn anh dành 10 mấy năm cho cái công việc ca hát của mình, và bây giờ bọn anh nhận lại được sự yêu thương của khán giả. Thì giống như bọn anh và Ken cũng đã làm những cái sản phẩm này. Bây giờ thì có thể là thật ra 3 năm nó cũng gọi là rất là mới thôi, nhưng mà bọn anh tin là cái hành trình sắp tới nó sẽ chinh phục được người nuôi thú cưng rất là khó tính. Cũng dưới này là những người đó cũng sẽ yêu thích âm nhạc của bạn khi mà thấy được rõ cái sự yêu thương đó từ âm nhạc và cả từ sản phẩm của Kinbet by Bảo Anh nữa nhỉ. Bọn anh nghĩ đó là cái giao thoa trong cái việc là mình rất là rõ ràng về cái suy nghĩ và cái lập trường của mình khi mà mình làm sản phẩm âm nhạc cũng như là sản phẩm mà để mình kinh doanh. Rồi quay lại với lại Ken, thì trong suốt 10 năm thì điều gì em đã thấm nhuần nhất về suy nghĩ của em, về lập trường của em trong kinh doanh? Điều gì là quan trọng nhất đối với lại anh Võ Hồng Đức là nhà sáng lập của The Best Việt Nam? Không áp Có đặt một được. lần mà em đầu tư rất là lớn cho một cái dòng sản phẩm, thì chắc khoảng 5 năm trước. Dạ, thì lúc đó thì mình cứ nghĩ là mình đã thắng hai dòng sản phẩm rồi, thì chắc là mình ra sản phẩm mới nữa thì mình cũng sẽ thắng nữa thôi. Thì đó là một cái illusion rất là nguy hiểm cho những người đang làm kinh doanh. Lúc đó mình cũng đầu tư rất là nhiều cho cái sản phẩm đấy, nhưng mà nó lại không đem lại được cái kết quả mà mình mong muốn. Thì cái sự đầu tư của mình coi như là cũng bị đổ sông đổ biển.
đó là một cái bài học. Vì khi mà em đúc kết lại về cuối cùng thì em nghĩ là cái lý do mà tiên quyết nhất là lúc đó là tinh thần của mình chưa có sẵn sàng. Bây giờ thì có thể hơn, mình có sự nền tảng vững chắc hơn, thì lúc đó cũng là một cái bài học mà mình cần phải lưu ý. Xin được cảm ơn cả hai bạn rất nhiều. Xin được cảm ơn anh Bảo Hồng Đức là nhà sáng lập và là giám đốc điều hành của The Best Việt Nam, và xin được cảm ơn ca sĩ Bảo Anh với thương hiệu đó là KingBet by Bảo Anh. Và chúng tôi nghĩ rằng là quý vị khán giả của Vietsuccess, của Business Insight cũng đã nhận thấy được rất nhiều những bài học thú vị dựa trên cách mà xin được gọi đó là hai người trẻ họ làm ở một ngành nghề đặc thù, và quan trọng nhất đối với họ, chúng tôi nghĩ rằng đúc kết đó là tình yêu thương dành cho sản phẩm sẽ được thưởng thức để tạo ra niềm hạnh phúc bởi các bạn thú cưng trong nhà của chính quý vị, có thể là trong tương lai. Và chúng tôi nghĩ rằng cái câu chuyện để mà họ phát triển sẽ còn rất nhiều cách để mà họ phát triển, bởi vì hai người đồng sự mà họ gọi họ chính là những người showmate. Họ hiểu nhau, họ biết được rằng cách thức nào sẽ giúp cho nhau phát triển tốt hơn nữa, và không chỉ trong kinh doanh mà cả tinh thần, và nhiều hơn nữa là những cái nguồn đam mê riêng của họ ở bên ngoài. Cụ thể ở đây đó là âm nhạc. Mình cảm thấy nó có sự liên kết nữa với âm nhạc của hai bạn, và chúng tôi hy vọng rằng cả quý vị khán giả của Vietsuccess và cả chúng tôi nữa cũng mong muốn được nhìn thấy đó là các bạn sẽ tạo ra nhiều sản phẩm có sự thú vị hơn, hỗ trợ nhiều hơn nữa dành cho các bạn thú cưng, để phát triển như là cái sự phát triển của thương hiệu The Best Việt Nam với anh Võ Hồng Đức, với Ken, và KingBet by Bảo Anh với lại Bảo Anh. Cảm ơn các bạn đã cùng tham dự ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Dạ. Xin cảm ơn. Chúng tôi cũng cảm ơn các khán giả đã cùng đón nghe và đón theo dõi chương trình. Nếu như các bạn yêu thích những nội dung của chương trình hôm nay, hãy ủng hộ những nội dung tiếp theo của Business Insight. Hãy đăng ký cho kênh Vietsuccess, theo dõi chúng tôi trên các nền tảng như Spotify hay là Apple Podcast. Và quý vị có thể đăng ký newsletter của Vietsuccess, cũng như tham gia vào cộng đồng Vietsuccess trên group Zalo, để chúng ta tiếp tục cùng nhau bàn luận về các chủ đề như là kinh doanh, kinh tế, giáo dục, phát triển bản thân. Đường link sẽ được để ở bên dưới phần mô tả của video chương trình. Cảm ơn quý vị khán giả và các bạn đã cùng lắng nghe cuộc trò chuyện này. Xin chào và hẹn gặp lại.